not your enemy. So what do you want from me? Say what you gotta, it really don't matter. It really don't matter to me. Sẽ trăng xong hôm nay, yêu em hơn mỗi ngày, dẫu trên đầu nhiều tóc mây. Hành trình mình yêu nhau dạng ngời, có em làm bạn đời thật may mắn. Khi anh nhận ra ta yêu đúng người, tìm được em giữa thế gian chắc chắn là định mệnh đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cảm ơn cục vàng đã cho anh biết yêu, cho anh rước được nàng. Okay. Tiếp theo xin cho phép anh được nói lên bao điều. Em biết không, tụi anh rất là cứng đầu, nhưng vì em nên là không sao đâu. Chỉ cần ta thấu hiểu, ta sẽ càng thương yêu. Vì nhiều khi tương lai sẽ chẳng như mơ, còn nhiều bận bề lo âu cho u sầu. Mai cứ vui lên đi, vì bên cạnh em sẽ có anh cạnh bên. Đưa em đi làm đi, cha mẹ đi xa, đưa em hạnh phúc chắc là câu là nhà. Anh chỉ muốn cả đời làm chồng yêu của em. Anh chỉ muốn yêu nhau, chẳng nói chỉ có em. Thân với nhau, ngủ cùng, tắm cùng, ăn cùng à, thật sự rất là rung động luôn. Mười mấy năm rồi khóc thật, thật đấy. Mười mấy năm rồi thôi. Nhưng mà chúc các bạn trăm năm hạnh phúc nha. Đừng sinh quý tử. Cuối năm hai bạn làm thằng con trai là được rồi. Đến cậu ấy. Tao mất sổ gạo rồi. Thôi thì không biết chúc gì hơn thì chúc hai bạn là trăm năm hạnh phúc, sống với nhau thì tặng đơn răng lóc nhé. Cùng nhau đồng thanh nhé. Chúc hạnh phúc, chúc hạnh phúc nhé. Trăm năm hạnh phúc đi. Trăm năm hạnh phúc nhá. 1, 2, 3. Trăm năm hạnh phúc. Tuyệt vời hơn trên thế giới này khi chúng ta có một người để yêu, và tuyệt vời hơn biết bao nhiêu khi người ấy cũng xem chúng ta là cả thế giới. Và để mong rằng bạn sẽ tìm được một nửa kia của mình, sẽ biết thấu hiểu, lắng nghe và chia sẻ